Xin chào quý anh chị, em là Quang Nhật, còn đứng cạnh em là chị Nhật Linh. Tụi em đến từ công ty bất động sản Huỳnh Hiếu Land. Hôm nay rất vui được đồng hành cùng quý anh chị trong tập phát sóng lần này. Hôm nay em Linh sẽ giới thiệu đến mọi người một căn hộ được cho là đắt giá nhất The Galleria. Đó chính là căn hộ 4 phòng ngủ view trực diện sông. Và em Linh tin chắc rằng đây sẽ là một sự lựa chọn hoàn hảo cho những ai yêu thích sự sang trọng, riêng tư và tinh tế. Và tại sao được cho là căn hộ đắt giá nhất thì mọi người hãy cùng Linh và Quang Nhật xem đến hết video này nhé. Thưa quý anh chị, hiện tại thì Linh đang đứng tại căn hộ 4 phòng ngủ, 3 nhà vệ sinh, 170 m², được bàn giao nội thất cơ bản của chủ đầu tư. Hiện tại thì căn hộ này đang được chủ nhà cho thuê với mức giá 5.000 đô trên một tháng, tương đương với 130 triệu Việt Nam đồng. Theo quý anh chị, đâu là tiêu chí lựa chọn một căn hộ hạng sang? Liệu chỉ cần ở một vị trí đắc địa, có nhiều tiện ích, hay lựa chọn những chủ đầu tư uy tín là đủ? Tuy nhiên, chính giá trị sử dụng và trải nghiệm sống tại căn hộ cũng là một tiêu chí mình cần phải nhắc tới. Hôm nay em và chị Linh sẽ cùng quý anh chị đồng hành cùng điểm qua những tiêu chí tác động đến giá trị sống của một căn hộ nhé. Và tiêu chí đầu tiên mà tụi em muốn nhắc đến đó chính là ánh sáng và sự thông thoáng tự nhiên trong căn hộ. Đây cũng là yếu tố mà quý anh chị sẽ gặp khó khăn trong quá trình chỉnh sửa cũng như là cải tạo, và đây còn là yếu tố mang đến nhiều cảm xúc. Hiện tại thì em đang đứng tại phòng khách của căn hộ, thì là một người rất chú ý đến cái không gian sống. Thì độ cao tầng của căn hộ là 2,8 m, cộng với cửa chính của ban công được thiết kế vuông kính từ trần tới sàn. Thì khi vừa bước vào căn hộ, nó tạo cho mình một cái cảm giác là thông thoáng, không có bị chật hẹp. Tiếp theo đó chính là phay kết mặt ngoài, một trong những tiêu chí mà đã xuất hiện rất nhiều trên những clip của Huỳnh Hiếu Land. Hiện tại quý anh chị có thể thấy là chủ đầu tư đã lược giãn bớt những phần bê tông và bố trí những tấm kính lớn. Điều này giúp cho căn hộ có thể thu được nhiều ánh sáng nhất có thể. Tiếp theo là về tầm view, một yếu tố quan trọng không thể nào không nhắc tới khi nói về căn hộ. Hiện tại thì em Linh đang đứng tại phòng ngủ master, thì em nghĩ đây là một vị trí khách quan để đánh giá về căn hộ. Phía bên tay trái của em là cầu Ba Son, biểu tượng mới của thành phố, nối liền giữa trung tâm quận 1 và trung tâm hành chính mới Thủ Thiêm, kết nối giữa lịch sử và hiện đại. Ngay trước mắt quý anh chị là tầm nhìn thẳng về công viên bờ sông Sài Gòn. Đặc biệt, đây là tầm view vĩnh viễn và không bị che chắn trong tương lai. Một tầm view đẹp không chỉ mang đến trải nghiệm sống thư giãn mỗi ngày, mà còn là một tài sản độc quyền, nâng cao giá trị bất động sản theo thời gian. Về yếu tố sự thông thoáng cũng như là đối lưu không khí ở bên trong căn hộ, thì tiêu chí này còn thực sự phụ thuộc vào rất nhiều những yếu tố khác, và đôi lúc còn thiên về cảm nhận của quý anh chị nữa. Hiện tại đối với căn hộ lần này, để thực hiện kiểm tra và có những cái cảm nhận rõ nhất, thì em đã tiến hành là tắt hết điều hòa ở bên trong, cũng như là cửa balcony và cửa sổ sẽ được mở ra để cảm nhận. Hiện tại thì em cảm thấy là không khí vẫn dễ chịu. Ngoài ra thì em có thể thấy là những cái luồng gió phía bên ngoài đang được luồn vào bên trong nhà. Và tiêu chí cuối cùng nhưng cũng không kém phần quan trọng, đó là khả năng cách âm. Hiện tại độ ồn của căn hộ đang ở mức dao động từ 39 đến 41 dBA. Được biết đây là thông số hoàn toàn bình thường và phù hợp với tiêu chuẩn hiện đại. Đây là một trong những dự án căn hộ hạng sang tiêu biểu của thành phố Hồ Chí Minh, được phát triển bởi tập đoàn Sơn Kim Land, bàn giao vào năm 2021 và tới nay đã được cấp sổ hồng đầy đủ. The Galleria có tổng cộng một hầm, 3 tòa căn hộ cao 12 tầng, tổng cộng 456 căn hộ cao cấp từ 1 đến 4 phòng ngủ, Love House và 30 căn Shop House. Tại The Galleria có tổng cộng 42 căn hộ 4 phòng ngủ, và đặc biệt là tất cả các căn hộ 4 phòng ngủ ở đây đều là căn góc và có view trực diện sông Sài Gòn.
Căn hộ mà em Linh và Quang Nhật muốn giới thiệu đến mọi người là một căn hộ 4 phòng ngủ nằm tại tòa A. Với mật độ 13 căn hộ trên một sàn và chỉ có duy nhất 2 căn hộ 4 phòng ngủ. Nhưng mọi người đừng lo lắng vì ở đây không có tình trạng kẹt thang máy nha. Với đặc quyền VIP cho căn hộ 4 phòng ngủ thì gia chủ sẽ có lối đi riêng và thang máy riêng tới tận cửa nhà mà không mất thời gian chờ đợi. Dạ vâng, với một tầm view xuất sắc như vậy cộng với những tiêu chí mà em và Quang Nhật vừa đưa ra thì đây có thể được cho là căn hộ mơ ước của nhiều người, nhưng mà nó không dành cho số đông. Xem tới đây thì quý anh chị cũng có thể hình dung ra được tại sao là căn hộ này được cho là căn hộ đắt giá nhất The Galleria nói riêng cũng như căn hộ Thủ Thiêm nói chung. Và 50% còn lại, em Linh và Quang Nhật xin phép được mời anh chị đến đánh giá vị trí trực tiếp và tham quan căn hộ. Và nếu quý anh chị quan tâm thuê hoặc tìm kiếm căn hộ để mua thì vui lòng liên hệ hotline 0901 987 123. Và bây giờ em và chị Linh xin chào và hẹn gặp lại.